Bạn trai mình sợ đồ hình tròn lắm luôn. Đặt đồ ăn ngoài cũng không chịu dùng hộp tròn đâu. Thậm chí nhẫn đôi cũng phải bóp méo đi mới dám đeo. Mình thấy kỳ lạ ghê. Thế là lên mạng kể lể một chút. Ai ngờ lại có người nhắn bảo mình xóa bài ngay. Chuyện này không hỏi lung tung được đâu, cậu biết trong lòng là được rồi. Đừng bao giờ hỏi anh ấy sao lại sợ đồ hình tròn nhé. Bạn thân mình nghe xong thì không tin đâu. Còn cố tình gọi điện hỏi bạn trai mình nữa. Ai ngờ vừa cúp máy xong, anh ấy nhảy lầu chót luôn rồi. Nhớ hôm kia thôi, mình đang tắm. Nhờ bạn trai gọi giúp một phần mì cay. Kết quả đồ ăn giao đến. Mình lại chẳng thấy hộp đựng đâu cả. Đồ ăn toàn để trong túi na lăn thôi. Anh shipper cũng tủi thân lắm. Các bạn ghi chú không dùng hộp tròn mà. Tiệm lại không có hộp khác. Đành phải dùng túi na lăn giao thôi. Mình bực mình ghê luôn. Lập tức đi hỏi bạn trai luôn. Ai bảo anh ghi chú thế hả? Không có hộp thì em ăn mì cay kiểu gì đây? Bạn trai lại bình tĩnh đáp. Bé ơi, em đừng giận mà. Anh đi lấy cái bát cho em ngay đây. Nói xong anh ấy lấy một cái bát vuông từ bếp ra. Bát tròn trong nhà bị anh ấy vứt hết rồi. Mình ngớ người luôn. Anh ơi, dạo này anh bị gì vậy? Anh không sao đâu mà. Anh chỉ thấy hộp ngoài không sạch thôi. Nên mới ghi chú vậy đấy. Lý do này nghe chả nom. Hừ, em không tin đâu. Đợi anh ấy đi khỏi. Mình lên mạng kể lại chuyện này. Chẳng mấy chốc đã có người bình luận. Bệnh thích sạch sẽ à? Hay là bị ám ảnh với đồ hình tròn rồi? Nhiệm vụ của chủ nhân thôi. Bạn trai cậu không đơn giản đâu nha. Dù không rõ lý do, nhưng bọn mình thường khuyên chia tay hơn là gắn bó. Hầu hết bình luận đều kiểu đùa vui. Nhưng có một người làm mình chú ý. Xóa bài đi, xóa bài ngay. Xóa bài đi, mình không đùa đâu. Cậu mau xóa bài đi nhé. Mình trả lời lại. Sao mình phải xóa bài chứ? Nhắn nữa là mình chặn đấy. Người này có ID là Vân Gian. Ảnh đại diện là một hình bát quái. Gần đây trên mạng hay có người giả làm thầy bói. Nên mình nghĩ người này là lừa đảo. Lúc đó, Vân Gian lại nhắn thêm. Mình hỏi nhé, cậu có phải họ Chen không? Tên cậu có chữ Vi không? Mình sững người luôn. Vì họ nói đúng rồi, mình là người rất giữ kín thông tin cá nhân. Sao người này biết tên mình được nhỉ? Tò mò quá. Mình nhắn tin riêng cho họ. Chào bạn, sao bạn biết tên mình vậy? Dĩ nhiên là mình tính ra được. Cậu là Chen Vi Vu đúng không? Bạn trai cậu họ Cố, tuổi Thỏ phải không? Bằng tuổi cậu luôn. Mình ngạc nhiên hết sức luôn. Người này đúng là cao thủ thật. Vân Gian vẫn tiếp tục khuyên mình. Cậu mau xóa bài đi nhé. Mình lo cho sự an toàn của cậu đấy. Mình hơi thắc mắc. Bạn giải thích rõ hơn được không? Mình nói nhiều cũng chẳng ích gì. Nếu muốn an toàn, cứ tin mình lần này đi. Nghe họ nói vậy. Mình đành xóa bài đi. Sau đó mình hỏi lại. Giờ bạn nói lý do được chưa? Xóa rồi là tốt. Cô bé này, bạn trai cậu trước đây bình thường lắm đúng không? Gần đây mới sợ đồ hình tròn phải không? Đúng vậy, trước đây anh ấy ổn lắm. Đúng như mình đoán. Cậu chưa hỏi bạn trai sao anh ấy sợ chứ? Mình bảo là chưa. Vân Gian thở phào nhẹ nhõm. Vậy thì tốt, nhớ kỹ nhé. Tuyệt đối đừng hỏi câu đó. Không thì cậu sẽ gặp rắc rối lớn lắm. Những chuyện khác đừng bận tâm. Có gì thì nhắn mình sau. Mình đi đây. Nói xong, Vân Gian thoát mạng luôn. Mình thì ngẩn ngơ. Sao người này cứ úp úp mở mở thế nhỉ? Đúng lúc đó, bạn thân Liễu Hồng Yên gọi video cho mình. Mình kể hết chuyện vừa rồi cho cậu ấy. Liễu Hồng Yên cũng ngớ người. Hỏi một câu mà nguy hiểm đến vậy sao nổi? Thế cậu hỏi bạn trai câu đó chưa? Mình lắc đầu. Chưa, giờ mình chẳng muốn nói chuyện với anh ấy. Ai mà lại đi sợ đồ hình tròn chứ? Quái quá đi. Mình phải gọi hỏi anh ấy xem sao. Nếu mình biết được đáp án, sẽ kể lại cho cậu. Mình vội ngăn lại. Nhưng người kia bảo đừng hỏi mà. Cậu tin thật sao nổi? Mình không tin hỏi một câu mà chớt được. Nói xong, cậu ấy cúp máy luôn. Liễu Hồng Yên và bạn trai mình cùng mình là bạn thân từ nhỏ. Nên cậu ấy gọi thẳng cho bạn trai mình. Mình cũng không thấy có gì lạ. Chỉ là mình vẫn lo cho cậu ấy thôi. Lúc này, bạn trai đẩy cửa bước vào. Vi Vi ơi, mì cay không ăn là nguội mất đấy. Ăn nhanh đi nào. Đừng giận nữa nhé. Nhìn anh ấy dịu dàng quan tâm thế. Mình thấy cứ kỳ kỳ sao ấy. Bỗng điện thoại anh ấy reo lên. Hello, Liễu Hồng Yên hả?
Đúng là bạn thân gọi thật. Mình thoáng nghe được tiếng cậu ấy. Anh ơi, dạo này anh sao thế? Không chăm Vi cho tốt. Lại bày trò gì vậy? Bạn trai mình nghe xong ngơ ngác. Cậu nói gì vậy? Anh có làm gì đâu. Liễu Hồng Yên lại nói gì đó. Lần này mình không nghe rõ, nhưng bạn trai mình trông căng thẳng hẳn. Anh ấy vội bước ra khỏi phòng. Có vẻ không muốn mình nghe thấy. Anh ấy còn vào hẳn phòng tắm. Đang phân vân có nên vào không? Thì Liễu Hồng Yên nhắn tin cho mình. Vi, mình biết đáp án rồi. Người trên mạng nói đúng thật. Câu hỏi đó không nên hỏi đâu. Mình đi đây, kiếp sau vẫn làm chị em tốt nhé. Cậu đừng hỏi bạn trai câu đó nha. Sống vui vẻ với anh ấy đi. Mình vội nhắn lại hỏi cậu ấy có ý gì. Nhưng không thấy hồi âm gì cả. Lúc này bạn trai bước ra. Mình thấy mặt anh ấy trông tệ lắm. Nhưng giờ mình lo cho Liễu Hồng Yên hơn. Em ra ngoài một lát. Sẽ về ngay thôi. Nhưng vừa quay đi, bạn trai mình nói luôn, không cần tìm Hồng Yên đâu. Cậu ấy chốt rồi. Anh nói gì cơ? Hồng Yên bị sao vậy? Hồng Yên chốt rồi. Em không cần đi tìm nữa. Giờ đi cũng chỉ thấy cậu ấy nằm im thôi. Nghe thế, đầu mình trống rỗng luôn. Chẳng lẽ người kia nói đúng thật? Nhưng mình vẫn không cam tâm. Đi thẳng ra cửa luôn. Bạn trai thấy vậy thì nổi cáu. Anh ấy đấm vỡ cả gương luôn. Trên Vi Vũ, em chịu nghe lời chút được không? Mình giật mình luôn. Đây là lần đầu anh ấy giận dữ thế này. Mình sợ anh ấy nổi nóng thêm, đánh xuống nước. Thôi em không đi nữa. Em về phòng ngủ đây. Lần này anh ấy không cản nữa. Vào phòng rồi. Mình nhắn cho Vân Gian, đại sư, bạn có đó không? Vừa nãy bạn thân gọi cho bạn trai mình xong. Cậu ấy nhắn mấy tin kỳ lạ lắm. Bạn xem giúp mình được không? Mình gửi kèm cả ảnh chụp tin nhắn của Liễu Hồng Yên. Bạn thân cậu hỏi điều không nên hỏi rồi đúng không? Hình như cậu ấy bảo sẽ hỏi bạn trai mình. Sao lại sợ đồ hình tròn thế? Vân Gian nghe xong hoảng hốt. Sao các cậu không nghe lời mình khuyên chứ? Mình vừa xem một quẻ đây. Cô bạn nhắn tin cho cậu đã chốt rồi. Nghe tin này, mình buồn muốn khóc luôn. Vân Gian lại bảo mình, bạn thân cậu nhảy lầu chót đấy. Bạn trai cậu chắc sẽ gây rắc rối cho cậu tiếp theo thôi. Đại sư, bạn nói rõ hơn được không? Mình muốn hiểu rõ mọi chuyện. Trước tiên cậu trả lời mình một câu đã. Bạn trai cậu gần đây có mua nến về không? Bạn trai mình đúng là có mua nến thật. Hôm đó anh ấy xách một túi na lăn về. Mình thấy trong đó toàn nến khắc hình đầu Phật. Mình kể chuyện này cho Vân Gian nghe. Họ liền phân tích ngay. Đó là nến âm Phật. Dùng cho người đã khuất đấy. Cậu đốt mấy cây nến đó lên. Rồi soi thử bạn trai cậu xem. Coi anh ấy có bóng hay không. Mình hơi hoang mang. Bạn nghĩ bạn trai mình là ma sao nổi. Chúng mình quen nhau hơn 20 năm rồi mà. Anh ấy làm sao là ma được chứ? Ma cũng từ người mà ra thôi. Cậu nhớ lại xem. Bạn trai cậu gần đây có gì lạ không? Mình bắt đầu nhớ lại. Đúng là có thật. Dạo này anh ấy toàn về nhà lúc 1 đến 2 giờ sáng. Có lần người còn đầy vết xước nữa. Làm mình hoảng hết cả lên. Vậy là khóc rồi. Chắc hôm đó anh ấy gặp chuyện rủi chớt. Giờ người trong nhà cậu là một con ma xấu rồi. Để bạn trai lấy nến ra. Mình cố tình ngắt cầu dao luôn. Anh ấy lưỡng lự mãi mới đồng ý cho mình lấy nến. Đốt nến lên rồi. Mình thấy bạn trai chẳng có bóng thật. Mình thất vọng ghê luôn. Mình kể lại cho Vân Gian nghe. Nhưng mình vẫn thắc mắc lắm. Bạn trai mình là ma. Nhưng liên quan gì đến đồ hình tròn chứ? Vân Gian suy nghĩ một lúc. Sau khi chớt, hồn anh ấy chưa tan. Có lẽ bị một món đồ pháp thuật giữ lại. Mình đoán món đồ đó hình tròn đấy. Rồi họ dặn mình. Món đồ đó chắc chắn ở trong nhà cậu. Cậu đi tìm xem. Mình định ra ngoài tìm. Thì phát hiện bạn trai đứng ngay sau lưng. Anh ấy trông cảnh giác lắm. Em đang nói chuyện với ai vậy? Lại định đi tìm Hồng Yên à? May mà anh ấy không thấy hết tin nhắn. Mình vội bịa lý do để qua chuyện. Rồi chạy ngay về phòng ngủ. Nhưng thật ra chỉ để đánh lừa anh ấy thôi. Nghe tiếng động ngoài phòng khách. Mình hé cửa nhìn kỹ. Thấy bạn trai đang lấy từ ngăn kéo một món đồ trông giống la bàn. Đúng là một cái la bàn tròn thật. Trên đó 2 đầu khắc chữ sinh và chớt. Kim đang chuyển từ chớt sang sinh. Vân Gian giải thích cho mình. Đó là mệnh bàn. Nó không chỉ giữ hồn, mà còn lấy mạng được nữa. Anh ấy định dùng nó hại cậu.
Để cậu thay anh ấy chót luôn, cậu phải rời khỏi nhà ngay bây giờ. Không thì sẽ tệ hơn cả bạn thân cậu đấy. Nhớ mang theo cái mệnh bàn nhé. Mình sẽ đến đón cậu. Mình giúp cậu hóa giải chuyện này. Nghe đến đây, mình bỗng thấy kỳ kỳ. Bạn đến tìm mình thật à? Sao bạn biết mình ở đâu vậy?